Sao Mộc. Sao Mộc là hành tinh thứ 5 tính từ mặt trời và là hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời. Nó là một hành tinh khí khổng lồ với khối lượng bằng 1/1000 khối lượng của mặt trời, nhưng gấp 2,5 lần khối lượng của tất cả các hành tinh khác trong hệ mặt trời cộng lại. Người La Mã đặt tên của hành tinh này theo tên của vị thần Jupiter, vị thần quan trọng nhất trong số các vị thần. Sao Mộc là thiên thể sáng thứ 3 trên bầu trời đêm, sau mặt trăng và sao Kim. Đường kính của sao Mộc tại xích đạo là 142.984 km, gấp 11 lần đường kính của trái đất, và khối lượng của nó gấp 300 lần khối lượng của trái đất. Khoảng cách từ sao Mộc đến mặt trời là 778 triệu km, bằng 5,2 lần khoảng cách từ trái đất đến mặt trời. Khoảng cách từ trái đất đến sao Mộc là 588 triệu km. Chu kỳ chuyển động của sao Mộc quanh mặt trời một vòng gần bằng 12 năm trên trái đất. Do trục quay gần như thẳng góc với mặt phẳng quỹ đạo, nên trên sao Mộc không có hiện tượng các mùa như trên trái đất. Sao Mộc tự quay rất nhanh. Tại xích đạo, tốc độ quay lên đến 45.300 km/h. Một ngày trên sao Mộc chỉ dài 9 giờ 55 phút, ngắn hơn nhiều so với ngày trên trái đất. Thành phần khí quyển của sao Mộc chủ yếu là hydro và heli, tương tự như mặt trời. Hydro chiếm 75%, heli chiếm 24%. Phần còn lại là metan, ammoniac và nhiều khí khác. Áp suất khí quyển trên sao Mộc gấp 10 lần áp suất khí quyển trên trái đất. Càng xuống sâu, áp suất càng tăng. Khí quyển từ dạng khí chuyển sang thể lỏng. Khí quyển dày khoảng 5.000 km và rất tối. Sao Mộc rất khó quan sát qua kính thiên văn do bị bao phủ bởi các tầng mây vĩnh cửu. Các nhà khoa học cho rằng các lớp khí quyển của sao Mộc có thể đông đặc, và phía dưới lớp khí quyển là một biển nước metan khổng lồ, nên không thể tồn tại sự sống. Hiện tượng sấm sét ở đây nhiều gấp 1.000 lần trên trái đất. Trong khí quyển, các dòng khí luân chuyển liên tiếp và ngược chiều nhau là những bí ẩn mà cho đến nay vẫn chưa có lời giải đáp. Đặc biệt, bề mặt sao Mộc thường xuyên xuất hiện những dải sáng thay đổi và những sọc lớn song song với xích đạo. Chúng có nhiều màu khác nhau như xanh, nâu, vàng. Các đường vân thể hiện các trạng thái thời tiết khác nhau với các luồng gió lên đến 400 km/h. Ngoài ra còn có những đốm có màu đậm mà nổi tiếng nhất, đó là đốm đỏ lớn. Nó là một cơn bão có chiều quay ngược với chiều tự quay của sao Mộc. Đường kính của nó lớn hơn cả trái đất. Nó đã tồn tại trên sao Mộc cách nay khoảng 300 năm cho đến tận bây giờ. Từ trường của sao Mộc mạnh gấp 14 lần từ trường của trái đất và mạnh nhất so với các hành tinh khác trong hệ mặt trời. 1 kg trên sao Mộc nặng gấp 3 lần so với trên trái đất. Một người đứng trên sao Mộc sẽ có cảm giác nặng như vác thêm 2 người nữa ở trên vai. Trên sao Mộc không có bề mặt rắn, nên chúng ta cũng không thể đứng trên đó được. Sao Mộc được bao phủ bởi đại dương hydro lỏng với nhiệt độ lên đến 17.000 độ C, gấp 3 lần nhiệt độ của mặt trời. Đi sâu xuống dưới là lớp hydro kim loại lỏng còn sáng hơn cả mặt trời. Áp suất lên đến 3 triệu lần so với áp suất trên trái đất. Không có dạng vật chất nào trên trái đất có thể tồn tại ở đây quá 1 giây. Trong cùng là lõi. Các nhà khoa học nghĩ rằng sao Mộc chứa một lõi gồm hỗn hợp các nguyên tố nặng, bao phủ bởi lớp vật chất lỏng, hydro kim loại cùng với heli. Trong khi đó, các nhà vật lý thường miêu tả lõi của hành tinh là lõi đá. Năm 1997, nhờ quỹ đạo của tàu Galileo mà các nhà khoa học đã có thể suy luận ra sự tồn tại của lõi cứng nhờ ảnh hưởng lực hấp dẫn của hành tinh lên con tàu. Họ thu được khối lượng của lõi vào khoảng 12 đến 45 lần khối lượng của trái đất, bằng từ 3 đến 15% tổng khối lượng của sao Mộc. Nhưng cho đến nay vẫn chưa biết được thành phần bên trong của lõi sao Mộc là những gì. Trên sao Mộc cũng có mưa, nhưng không phải là mưa ở dạng nước rơi bình thường, mà là mưa hydro lỏng, heli lỏng, metan lỏng, thậm chí là mưa kim cương.
Sao Mộc là hành tinh có rất nhiều vệ tinh. Năm 2021 đã xác định được 80 vệ tinh tự nhiên, trong đó có 63 vệ tinh có đường kính nhỏ hơn 10 km. Các nhà khoa học dự đoán Sao Mộc có thể có đến 600 vệ tinh. Một số vệ tinh lớn và quan trọng như Io, đường kính là 3.643 km, Europa, đường kính là 3.122 km, Ganymede, đường kính là 5.262 km và Callisto, đường kính là 4.821 km. Hiện nay, Sao Mộc vẫn còn là một hành tinh chưa được nghiên cứu nhiều do bị cản trở bởi các tầng mây dày đặc bao phủ trong bầu khí quyển. Các cơ quan hàng không vũ trụ đang xúc tiến mạnh mẽ việc tìm hiểu về Sao Mộc và hứa hẹn sẽ mang đến cho chúng ta nhiều điều hiểu biết mới thú vị về Sao Mộc trong tương lai.